Xin chào các anh chị và các bạn. Đôi lúc thì chúng ta cũng cần sửa chữa đèn bận ở trong gia đình ha. Thì hôm nay xin phép chia sẻ tất cả những cách tuốt dây điện rồi buộc dây điện sao cho nó chắc chắn. Nếu mà chúng ta có cái dụng cụ mà cắt tuốt dây điện chuyên nghiệp thì đơn giản là ha. Đây, chúng ta xác định cái dây nó vừa với cái vị trí là tuốt nào đó phù hợp đó. Dây ruột lớn thì chúng ta tuốt ở dưới này, nhỏ hơn chút chúng ta tuốt ở trên, nhỏ nữa chúng ta tuốt ở trên nữa. Đây, dây này thì mình tuốt ở cái này thôi đó. Đưa vào đúng vị trí thì cặp thì nó sẽ tuốt ra ha. Rất là đơn giản, nhẹ nhàng đó. Thì nói chung là những cái kềm tuốt dây điện này thì nó cũng không đắt lắm, cái 50-70 ngàn, tốt nữa thì 90-100 là chúng ta có cái kềm tuốt dây điện. Trường hợp thứ hai, đối với các bác thợ điện thì nếu không có kềm tuốt chuyên nghiệp thì thường mấy bác thợ điện dùng cái kềm này. Cái này thì nó tốn lực hơn chút xíu, thì để tuốt bằng cái kềm này á thì chúng ta phải làm dấu đó, bấm nhẹ bấm nhẹ nè trên cái dây dăm cho nó dăm cho nó ấy ra một chút, rồi sau đó đó dùng cái lực cuốn ngón tay giữ dây lại đã, và dùng cái ngón cái nè tì đè để mà bật cái dây ra thì nó sẽ ra. Bấm nhẹ làm dấu cho nó có cái dấu, rồi sau đó chúng ta đặt cái mũi kềm trong cái dấu đó, để dùng tay giữ chặt cái phần dây còn lại, dùng ngón cái đẩy bật cái đầu kềm ra đó, thì nó sẽ giúp đẩy cái đầu dây ra. Đây là cách của những bác thợ chuyên nghiệp. Đây là cách của những bác thợ chuyên nghiệp dùng để tuốt những cọng dây điện lớn hơn nữa, lớn hơn cái này nhiều đó. Nhưng mà vấn đề là tốn rất nhiều lực, và các bạn nữ hoặc là những người không có kinh nghiệm sẽ làm không được, sẽ bật không ra. Tuy nhiên thì khi mà biết cái cách như vậy rồi thì các bạn có thể tập thực hiện và sẽ làm được. Cách thứ ba mà thông thường các gia đình hay làm đó là dùng kéo đó, kéo nào cũng được đó, nhưng mà lưu ý khi dùng kéo á, để tuốt dây điện á, thì chúng ta dùng cái độ bén của kéo và cắt rất nhẹ thôi, cắt nhẹ cái vỏ nhựa bên ngoài, tức là chỉ bấm, cố gắng bấm cho nó có dấu thôi đó, bấm cho nó có dấu thôi, đừng để cho nó thâm vào bên trong. Rồi sau đó thì chúng ta dùng bất kể loại kềm nào giữ ngang cái chỗ bấm ha đó, rồi chúng ta cũng dùng lực để tách cái phần vỏ nhựa ra đó. Chúng ta cũng dùng cái loại kềm nào đó ngay cái vị trí mà chúng ta cắt bấm đó, rồi dùng lực cuốn một đầu dây lại, tách cái vỏ nhựa ra. Thì thường kéo phải kết hợp với cái kềm ha đó, ví dụ dùng kéo này chúng ta chỉ có làm dấu rất nhẹ thôi, đừng có để cho nó phạm vô cái phần lõi dây điện ở bên trong. Sau đó thì dùng kềm giữ ngang cái khắc đó, rồi cuốn một tay cái cuốn giữ dây điện, rồi dùng cái tay còn lại bật đẩy cái phần đầu dây ra thì chúng ta sẽ tuốt được. Trường hợp không có kéo thì chúng ta sẽ dùng dao. Nếu là dao bén thì chúng ta sẽ bấm rất là nhẹ xung quanh cái phần vỏ nhựa, bấm rất nhẹ và đừng để cho cái dao nó chạm vào cái lõi dây đồng. Sau đó cũng dùng kềm chúng ta bật tuốt nó ra, rất là đơn giản ha. Đó là đối với dao bén, chúng ta chỉ cần bấm xung quanh cái cọng dây điện thôi, bấm nhẹ xung quanh cho nó giáp mí là được, là tách ra được đó. Còn trường hợp gặp cái dao mà hơi cuồng đó thì chúng ta cũng vậy thôi, nhưng mà chúng ta cố gắng cứa nhẹ thôi đó, và cảm giác nó vừa vào đúng cái ở trong là được, đừng để nó chạm vào cái ruột dây điện, lõi dây đồng á. Tức là dao này hơi cuồng thì trường hợp dao cuồng chúng ta cố gắng chúng ta cũng cứa cho nó giáp vòng cái cọng dây điện đó. Sau đó thì cũng dùng kềm điện
để tuốt, bật tuốt nó ra. Đó là trường hợp dùng dao. Kéo, dao đều có thể dùng được. Cuối cùng rất nhiều bác thợ làm khớp không có dao, không có kéo, chỉ có cái hộp quẹt thôi thì vẫn xử lý làm được. Dùng lửa đốt một khúc ha, đốt ở một cái vị trí nào đó trên vỏ nhựa cho nó mềm, nó nóng chảy ra, và sau đó thì dùng tay bóc nhanh cái vỏ nhựa ra. Chúng ta thử nha. Đó, ví dụ cọng này chúng ta bóc ở đây chẳng hạn. Đấy, cầm tay bóc nhanh ra thì cái mối nối nó hơi xấu một chút, nhưng mà vẫn kết quả công việc vẫn đảm bảo. Thực ra thì sau này cái mối này, cái chỗ này chúng ta cũng sẽ nối và che giấu nó đi, dùng băng keo che giấu nó đi, cho nên nó cũng không có ảnh hưởng gì nhiều. Rồi ví dụ bên đây ha, xác định ở đây chẳng hạn, chúng ta dùng bật lửa đốt cháy ở vị trí đó, sau đó nhanh chóng dùng tay bóc vỏ nhựa ra. Vậy là hoàn thành. Tiếp theo chúng ta tìm hiểu cách nối dây điện các bạn. Nhiều người thì có thói quen là tuốt dây điện thông thường là khoảng 2 phân rưỡi như thế này đó, và sau đó thì nối dây ta chấp lên nhau và vặn xoáy lại. Đó, vặn xoáy lại vậy. Sau đó thì dùng băng keo cuốn lại thôi. Và khi mà thực hiện như vậy đó thì nói chung nó rất dễ xúc. Đó. Khi mà nối kiểu này á thì nói chung nó rất dễ xúc. Kéo ra là xúc, kéo ra là xúc thôi. Có người thì cuốn chéo vào nhau, chéo thế này. Đó, cũng một cái ngược lên, cái ngược về vậy đó. Nhìn thấy mối nối cũng gọn gàng, khéo léo, phải không ạ? Nhưng mà nói chung cách này nó cũng cực kỳ dễ xúc. Khi có gió mạnh hoặc khi có cái lực tác động thì nó xúc. Với những cách nối dây này thì khi xúc ra nó rất là nguy hiểm, tại vì chắc chắn một đầu dây sẽ còn điện và nó gây ra chập cháy, vân vân. Vậy thì cách nào để nối cho nó chuẩn, nó chính xác? Để nối điện cho nó an toàn thì chúng ta phải cắt các cái cọng dây nó xơ le nhau nha các bạn, để cho các mối nối nó không có gần nhau. Và cái phần dây tuốt thì chúng ta nên tuốt khoảng 3 phân. Tuốt dài khoảng 3 phân. Vì nó ngắn, nó rất là dễ tuột ra, rất là dễ xúc. Đây 3 phân. Bên này cũng vậy. Đó, dây dài của bên này thì sẽ nối với dây ngắn của bên kia. Vậy thôi. Về cách nối nếu là nguyên cộng, chúng ta chập dây vào nhau để khoảng cách ở giữa chừng 5 ly thôi. Bẻ 2 dây cho nó chéo nhau. Đó, sau đó thì lên và chúng ta cho nó xoắn vào nhau một vòng thôi. Xoắn vào nhau một vòng, chia ra làm hai bên.
Như vậy thì chúng ta sẽ có cái dây này, đầu dây này nè là của cọng này, đầu dây này là của cọng này. Đó, và sau đó thì chúng ta chỉ việc là cuốn quanh cái thân của bản thân nó. Một bên, tiếp theo bên này cũng vậy, sẽ cuốn vào chính cái thân của nó. Đã, chúng ta có thể dùng kềm để ép nó. Rất là chắc, giật có thể đứt ra thôi chứ còn rất là chắc. Đó, rất là chắc. Thì đó là một cách nối dây. Đó, dùng cái băng keo chuyên dụng là chúng ta dán lại thế, tăng thêm cái độ an toàn. Băng keo điện này mà loại tốt của Nhật thì một cuộn nó khoảng 8.000 tới 10.000. Dùng rất là an tâm, rất là chắc, chịu nhiệt tốt. Rồi, đơn giản như vậy là chúng ta có một cái mối nối điện khá tốt. Còn cách thứ hai thì chúng ta chia đôi các cái phần dây của hai bên ra. Đó. Sau đó thì chúng ta chập nửa phần dây bên này phía bên kia, xoắn lại thành một. Đây là chúng ta có cái sự kết nối 50-50 giữa hai phần dây. Sau đó giữa hai cái phần này chúng ta xoắn lại một lượt nữa. Đó. Xoắn lại một vòng. Rồi, cuối cùng cái phần dây này nè, chúng ta cuốn lên trên các cái thân dây. Cuốn gọn vào trong cái phần 5 ly nối ở giữa thôi. Đó. Chúng ta thấy đó là mối nối nó cực kỳ gọn gàng và rất là chắc. Nó có mấy cái đầu nối ở trong, rất là chắc ha, cực kỳ chắc, chắc chắn và gọn gàng, đẹp đẽ. Đây, chúng ta cũng dùng băng keo cuốn lại là xong ha. Rồi, đây là tổng hợp tất cả những cách có thể dùng để tuốt dây điện và nối dây điện một cách chắc chắn, an toàn. Hy vọng video này sẽ đem lại điều gì đó thú vị cho các anh chị và các bạn. Video xin phép kết thúc ở đây. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Xin chào.